Trở ngại lớn nhất của cuộc sống là sự mong đợi, điều này phụ thuộc vào ngày mai và sự lãng phí của ngày hôm nay. Seneca, về sự ngắn ngủi của cuộc đời, 9. Khi trì hoãn, chúng ta đắm chìm trong suy nghĩ về tương lai và không thể thực hiện công việc mà chúng ta đã dự định làm trong thời điểm hiện tại. Hậu quả của hành vi này thường có hại. Ví dụ, nếu chúng ta không thực hiện các nhiệm vụ cần thiết, điều này sẽ ảnh hưởng tiêu cực đến kết quả trong tương lai và việc thu được các nguồn lực, đồng thời sử dụng các nguồn lực mà chúng ta đã tích lũy được nhờ những nỗ lực trong quá khứ. Chúng ta trì trệ, và sự trì trệ kéo theo sự suy thoái. Nhưng điều trớ trêu nhất là hành động trì hoãn lặp đi lặp lại, có thể khiến chúng ta tiêu tốn nhiều năng lượng hơn là thực hiện nhiệm vụ đó. Video này sẽ khám phá cơ chế của sự trì hoãn. Nó là gì? Nó đến từ đâu? Các triết lý khác nhau nói gì về nó? Và chúng chứa đựng sự khôn ngoan nào có thể giúp ích cho chúng ta? Hãy bắt đầu với bản chất của sự trì hoãn. Trì hoãn có nghĩa là chúng ta trì hoãn hoặc hoãn lại mọi việc. Điều này xảy ra vì nhiều lý do. Đôi khi điều đó không thể tránh khỏi vì có điều gì đó quan trọng hơn xảy ra hoặc hoàn cảnh bên ngoài cản trở nghiêm trọng đến khả năng hành động của chúng ta. Khi điều này xảy ra, hoặc là chúng ta chọn trì hoãn vì một lý do chính đáng, thường là về luân lý, đạo đức hoặc liên quan đến sức khỏe, hoặc hoàn cảnh đơn giản khiến chúng ta không thể thực hiện nhiệm vụ của mình. Vì vậy, đây là những lý do chính đáng khiến chúng ta trì hoãn. Tuy nhiên, phần lớn sự trì hoãn xảy ra mà không có lý do chính đáng. Hay cụ thể hơn, những lý do vụn vặt mà chúng ta đã biến một cách hợp lý thành những lý do chính đáng. Một ví dụ về điều này là khi chúng ta tự nhủ rằng chúng ta xứng đáng được nghỉ ngơi dài hạn để chọn chơi trò chơi, uống rượu hoặc những thứ khác thú vị hơn là làm nhiệm vụ của mình. Chắc chắn ai cũng có lúc cần được nghỉ giải lao, nhưng khi chúng ta đã bắt đầu làm việc theo một lịch trình hợp lý thì cái gọi là nghỉ giải lao xứng đáng này có lẽ chỉ là một cái cớ để không thực hiện nhiệm vụ. Trong thâm tâm, chúng ta biết rằng những cái gọi là lý do chính đáng này chẳng qua là lời bào chữa. Bây giờ, tại sao chúng ta trì hoãn, và nó đến từ đâu? Thực hiện một nhiệm vụ, cho dù đó là viết luận văn, làm giấy tờ, chạy bộ hay nâng tạ, nói chung cần nỗ lực. Tuy nhiên, khẳng định này có thể bị tranh cãi, đặc biệt là trong triết học đạo giáo, điều mà tôi sẽ nói ở phần sau trong video này. Lý do chính trong trường hợp này là chúng ta liên kết nhiệm vụ với nỗ lực, và nhu cầu năng lượng, sự tập trung và cống hiến. Đồng thời chúng ta liên kết những yếu tố này với sự nhàm chán và đau đớn. Vì vậy, chúng ta thấy những nhiệm vụ này thật khó chịu. Và chúng ta dành thời gian để tìm kiếm sự hài lòng ngay lập tức, điều này dễ dàng đạt được hơn nhiều. Vì vậy, chúng ta đánh đổi hành động, thực hiện nhiệm vụ để lấy niềm vui ngắn hạn, dẫn đến sự hài lòng ngắn hạn, nhưng phải trả giá bằng việc đạt được các mục tiêu dài hạn. Vấn đề với sự hài lòng ngắn hạn là ngay sau mức cao, chúng ta trải qua mức thấp không thể tránh khỏi. Và do đó, nhiều người tìm kiếm một hình thức thỏa mãn ngắn hạn khác để tránh xa mức thấp đó, càng lâu càng tốt. Vì vậy, họ sống một cuộc sống về cơ bản là một chuỗi những niềm vui ngắn hạn, và không bao giờ đạt được điều gì về lâu dài, bởi vì họ không sẵn sàng hy sinh thời gian và sức lực của mình, mà không nhận được sự hài lòng ngay lập tức. Khi mọi người bắt đầu nhận ra rằng họ không làm được việc gì vì sự trì hoãn lặp đi lặp lại, họ sẽ bắt đầu tự hỏi làm thế nào họ có thể phá vỡ chu kỳ đó. Để phá vỡ chu kỳ này, điều quan trọng là phải biết nguyên nhân gốc rễ của sự trì hoãn. Điểm khởi đầu của sự trì hoãn là chúng ta sợ phải thực hiện một nhiệm vụ nhất định. Chúng ta đã lập luận rằng nỗi sợ hãi này xuất phát từ sự liên quan đến sự buồn chán và đau đớn. Vậy, tại sao một số nhiệm vụ nhất định được coi là khó khăn? Có nhiều cách để giải quyết vấn đề này, hơn là chỉ đơn giản là triển vọng tiêu hao năng lượng. Trong một bài viết đăng trên trang web tâm lý học ngày nay, Saram Hesmat viết rằng, sự lo lắng và thiếu tự tin là những lý do phổ biến khiến chúng ta trì hoãn. Khi lo lắng, chúng ta có thể say mê thực hiện một nhiệm vụ đầy thử thách, khiến nó trở nên khó khăn hơn trong tâm trí chúng ta so với thực tế. Viễn cảnh phải thực hiện một nhiệm vụ gần như bất khả thi sẽ gợi lên sự lo lắng, và sự lo lắng này có thể khiến chúng ta tê liệt đến mức không thể hành động gì cả. Sự lo lắng này thường đi đôi với sự thiếu tự tin, điều đó có nghĩa là
Chúng ta không tin rằng mình có thể hoàn thành nhiệm vụ này và do đó, chúng ta trốn tránh nó. Vì vậy, trong cả hai trường hợp, gốc rễ của sự trì hoãn nằm ở suy nghĩ của chúng ta về nhiệm vụ, chứ không nằm ở bản thân nhiệm vụ đó. Chúng ta có thể học được gì từ triết học? Các triết gia thời xưa đã quan tâm đến sự trì hoãn, hay nói một cách đơn giản là sự lười biếng. Ví dụ, Hoàng đế La Mã và triết gia khắc kỷ Marcus Aurelius đã viết trong bài suy ngẫm của mình rằng, làm việc là một phần bản chất con người. Và giấc ngủ cũng vậy. Nhưng quan điểm mà ông đưa ra là, tự nhiên không thiết kế cho chúng ta lúc nào cũng ngủ, mặc dù nằm trên chiếc giường ấm áp, thoải mái cả ngày có thể là một trải nghiệm rất tuyệt vời. Vậy bạn sinh ra để cảm thấy dễ chịu, thay vì làm mọi việc và trải nghiệm chúng. Bạn không thấy thực vật, chim chóc, kiến, nhện và ong đang thực hiện các nhiệm vụ riêng của chúng, sắp xếp thế giới vào trật tự tốt nhất có thể sao? Và bạn không sẵn sàng làm công việc của mình với tư cách là một con người. Tại sao bạn không chạy theo những gì bản chất của bạn yêu cầu? Nhưng thỉnh thoảng chúng ta phải ngủ thôi. Đồng ý, nhưng tự nhiên đã đặt ra giới hạn cho điều đó cũng như việc ăn uống. Và bạn đã vượt quá giới hạn. Bạn đã có quá đủ điều đó. Nhưng không phải làm việc. Ở đó, bạn vẫn chưa đạt được hạn ngạch của mình. Marcus Aurelius, suy tưởng, năm 1. Marcus Aurelius lập luận rằng khi chúng ta lười biếng, chúng ta không yêu bản thân mình đủ. Bởi vì nếu làm vậy, theo logic của mình, ông ấy mô tả trải nghiệm eudaimonic, một trạng thái hưng thịnh, trong đó mọi người kiệt sức, thậm chí quên tắm rửa và ăn uống khi họ hoàn toàn đắm chìm vào công việc của mình. Có phải bạn ít tôn trọng bản chất của chính mình hơn người thợ khắc, người vũ công khi khiêu vũ, kẻ keo kiệt tiền bạc hay kẻ thích làm quen với những người giàu sang vì địa vị? Khi họ thực sự bị ám ảnh bởi những gì mình làm, họ thà ngừng ăn và ngủ còn hơn là từ bỏ việc luyện tập nghệ thuật. Marcus Aurelius, suy tưởng, năm 1. Chính khách và nhà triết học khắc kỷ Seneca lập luận rằng, trì hoãn là sự lãng phí lớn nhất của cuộc đời. Sự trì hoãn khiến chúng ta phụ thuộc vào tương lai, và thay vì nắm bắt thời cơ và làm những gì có thể trong thời điểm hiện tại, chúng ta lại trao đi những cơ hội này cho thần may mắn. Nói một cách đơn giản, bằng cách trì hoãn, chúng ta sẽ mất đi quyền kiểm soát của mình. Hiện tại là nơi tạo nên tương lai. Vì vậy, nếu không hành động ngay bây giờ và làm những điều có thể, chúng ta sẽ phải khuất phục trước một tương lai hoàn toàn nằm ngoài tầm kiểm soát. Tại sao bạn lại trì hoãn? Ông ấy nói, tại sao bạn lại nhàn rỗi? Trừ khi bạn nắm bắt được ngày, nó sẽ bỏ chạy. Dù bạn có bắt nó vẫn sẽ chạy trốn. Do đó bạn phải chạy đua với tốc độ sử dụng nhanh chóng của thời gian. Và, giống như một dòng nước lũ chảy qua và không phải lúc nào cũng chảy, bạn phải uống thật nhanh. Seneca, về sự ngắn ngủi của cuộc đời, 9. Do đó có câu nói, Carpe diem, nắm bắt ngày. Bởi vì đây không phải là tất cả những gì chúng ta có sao. Vì vậy, về mặt logic, sẽ không có ý nghĩa gì nếu trì hoãn nhiệm vụ của chúng ta khi chúng ta có thể thực hiện chúng ngay bây giờ. Và bây giờ, là khoảnh khắc duy nhất chúng ta có thể biểu diễn. Mặc dù những đề xuất trước đây, của các nhà khắc kỷ là những lý do chắc chắn khiến chúng ta không nên trì hoãn, nhưng chúng dường như không mang lại cho chúng ta một giải pháp. Không có điều gì chúng ta có thể làm, để giảm bớt nỗi sợ hãi khi thực hiện những nhiệm vụ khó chịu, đặc biệt là khi chúng ta không an tâm về khả năng của mình. Một cách tiếp cận hơi khác nhưng tương tự được các đạo giáo đưa ra cho chúng ta. Bí mật của họ nằm ở cái mà họ gọi là Hu Wei. Hu Wei có thể được dịch là không hành động hoặc hành động dễ dàng, ám chỉ trạng thái trôi chảy. Khi chúng ta ở trạng thái trôi chảy, ngay cả những nhiệm vụ khủng khiếp nhất cũng trở thành những công việc dễ dàng. Để sử dụng các ví dụ do Marcus Aurelius đưa ra, Hu Wei xảy ra khi thợ khắc trở thành bản khắc, vũ công trở thành điệu nhảy, và, xét theo giá trị của nó, người tìm kiếm địa vị trở thành người leo núi. Điều đặc trưng của hành động không cần nỗ lực là sự đắm chìm hoàn toàn vào một hoạt động nhất định, trong đó chúng ta không còn suy ngẫm về quá khứ hay lo lắng về tương lai. Điều duy nhất tồn tại là nhiệm vụ trước mắt vào thời điểm đó. Vì vậy, không cần phải suy nghĩ về nhiệm vụ, cũng không phải lo lắng về kết quả, đồng thời cũng không có sự do dự, nghi ngờ về khả năng của mình, đó chỉ là bản thân chúng ta và nhiệm vụ. Như Marcus Aurelius đã mô tả, chúng ta thậm chí còn quên tắm và ăn. Bây giờ, dựa trên những hiểu biết triết học trước đây,
Chúng ta có thể làm gì để ngừng trì hoãn? Những thành phần chính mà chúng ta có thể học được từ các nhà khắc kỷ và đạo giáo là nắm bắt thời điểm và hành động dễ dàng. Làm thế nào chúng ta có thể đạt được trạng thái làm việc lý tưởng và gần như dễ dàng này, trong đó chúng ta trải nghiệm sự đắm chìm trong nhiệm vụ của mình. Cách duy nhất để thực hiện việc này chỉ đơn giản là bắt đầu. Khi bắt đầu, chúng ta sẽ phát hiện ra rằng những lo lắng và tắc nghẽn tinh thần của mình sẽ lần lượt biến mất, và trước khi chúng ta kịp nhận ra, thì thời gian đã trôi qua và mọi việc đã hoàn thành. Tuy nhiên, vấn đề với sự trì hoãn là chúng ta không bao giờ thực sự bắt đầu. Khi một nhiệm vụ có vẻ quá lớn đến mức gần như không thể hoàn thành, chúng ta sẽ không bao giờ có thể bắt đầu thực hiện nhiệm vụ này một cách tự tin. Và khi chúng ta nghĩ rằng mình có tất cả thời gian trên thế giới, thì chúng ta sẽ không có nhiều động lực để bắt đầu ngay bây giờ. Vì vậy, trước tiên chúng ta phải giải quyết những trở ngại về tinh thần, để có một khởi đầu tốt đẹp. Trước hết, chúng tôi khuyên bạn nên chọn một bài tập khắc kỷ nhắc nhở chúng ta về sự vô thường của cuộc sống, Memento Mori. Bởi vì nếu chúng ta nhận ra rằng cuộc sống của chúng ta đang trôi qua từng giây, và chúng ta không thể làm được gì khi chết, có lẽ chúng ta sẽ nghiêm túc hơn trong việc hoàn thành nhiệm vụ của mình. Tôi đã tạo một video riêng về Memento Mori nếu bạn muốn biết thêm về nó. Nhưng nhận ra sự vô thường và tầm quan trọng của một nhiệm vụ nhất định có thể khiến chúng ta tê liệt hơn nữa, nếu chúng ta cho rằng nhiệm vụ của mình quá khó khăn và gần như không thể thực hiện được. Điều này có nghĩa là chúng ta nên tạo ra một cái nhìn tổng quan và cấu trúc để thực hiện nhiệm vụ, làm cho nó trở nên sâu sắc và khả thi. Vì vậy, chúng ta có thể khai thác sức mạnh của việc chia nhỏ một nhiệm vụ. Và nếu cần, đến mức cực đoan. Nếu việc hoàn thành của một nhiệm vụ là quá lớn thì chúng ta có thể chia nhiệm vụ đó thành các nhiệm vụ nhỏ và dự định chỉ thực hiện một nhiệm vụ. Một cuộc hành trình ngàn dặm bắt đầu bằng một bước duy nhất. Vì vậy, ngay cả khi chúng ta chỉ hoàn thành được 1% nhiệm vụ, chúng ta cũng đã đạt được nhiều thành tựu hơn so với khi chúng ta chỉ hoãn. Nghịch lý thay, khi hoàn thành một nhiệm vụ nhỏ, chúng ta không chỉ bổ sung thêm sự tự tin cho bản thân, rất có thể chúng ta cũng khao khát nhiều hơn nữa, vì chúng ta bị cuốn vào niềm vui làm việc. Bằng cách lập kế hoạch, kỷ luật và chia nhỏ các nhiệm vụ lớn thành những phần nhỏ dễ tiêu hóa, chúng ta có thể bảo vệ bản thân khỏi tình trạng khốn khổ được gọi là sự trì hoãn. Từng bước một, không lo lắng về kết quả, hay bị đè bẹp bởi sức nặng không thể chịu nổi của một nhiệm vụ bất khả thi, chúng ta chỉ tập trung hoàn thành từng phần nhỏ của tổng thể, từng phần một. Và khi công việc của ngày hôm nay đã hoàn thành, chúng ta không rơi vào cái bẫy của những dự đoán không cần thiết về tương lai, chúng ta chỉ đơn giản lên kế hoạch cho các nhiệm vụ của ngày mai và nghỉ ngơi. Như Lão Tử đã viết, làm việc của mình rồi lùi lại. Con đường duy nhất dẫn đến sự thanh thản. Cảm ơn các bạn vì đã xem. Nếu thấy video này bổ ích, mời bạn click vào nút like và đăng ký để ủng hộ kênh.